vấn đề về cái hình ảnh học, làm sao chúng ta có được hình ảnh tối ưu, cũng như là trong một số các vấn đề chúng ta gặp phải, đánh giá về cái chức năng, giải phẫu và chức năng, so sánh với lại một số cái trường hợp siêu âm sớm và siêu âm muộn sau này, và trình bày một số cái ca lâm sàng. What do I mean by early fetal echo? Well, I would like to say as early as 5 weeks when the heart can first be seen beating. But what we really are talking about is after 10 weeks when embryology has, or organogenesis has completed and we can identify the individual structures. Sớm là như thế nào? Bởi vì chúng ta biết ngay từ tuần thứ 5 thì tim nó đã bắt đầu có cái nhịp đập rồi. Nhưng mà chỉ sau khi qua cái giai đoạn gọi là tạo phôi rồi, thì lúc đó thì chúng ta khoảng 10 tuần, lúc đó chúng ta mới có những cái cấu trúc được hình thành một cách cụ thể, và lúc đó trên siêu âm chúng ta mới khảo sát được từng cái cấu trúc riêng biệt được. And I like to tell patients that by about 8 weeks gestation or 10 weeks LMP, the heart is completely formed, and after that, all it does is just grow with the fetus. Như vậy là khoảng từng 10 tuần trở đi hoặc là 12 tuần trở đi thì cái tim nó đã hoàn chỉnh về cái mặt toàn bộ cái cấu trúc rồi. Sau đó trong cái thời gian sau đó nó chỉ cái phát triển cái cấu trúc, cái tăng trưởng về kích thước và chức năng thôi. And so our main limitation when scanning the fetal heart early is just image resolution and not the need to wait for further development. Cái vấn đề chính trong khi mà chúng ta siêu âm ở cái tim thai nó sớm đó là vì cái tim nó quá nhỏ, cho nên lúc đó chúng ta phải cần cái độ phân giải nó cao hơn, chứ không phải là vì nó thiếu cái cấu trúc. This is a field that's been evolving over the last 10 to 15 years, and initially was done by obstetricians who were doing early obstetric scans, and their limitations as far as equipment led to just a basic evaluation of the number of fetuses and gestational age assessment, as well as detection of aneuploidies. Has evolved to NT screening, which is done at 11 to 14 weeks for risk stratification for aneuploidy and congenital heart disease. And so ultrasound early in gestation has been going on for quite a while, but assessment of the fetal heart took a little while to become more popular. Chúng ta biết là cái lịch sử phát triển thì khoảng 10 năm trước thì bắt đầu từ các bác sĩ sản khoa thì họ siêu âm để mà họ bắt đầu siêu âm sớm. Tuy nhiên vào cái thời điểm đó thì cái kỹ thuật, cái máy móc nó chưa có được tốt nhiều, cho nên chủ yếu là chỉ tập trung vô cái việc đánh giá cái vị trí của cái thai làm tổ ở đâu và số lượng thai nhi, cũng như chúng ta đánh giá ước lượng cái tuổi thai và có một số bất thường để phát hiện cái bất thường về mặt nhiễm sắc thể thôi. Và sau đó cái nó phát triển nhanh hơn một xí nữa khi mà cái độ phân giải nó tốt hơn, lúc đó chúng ta quan tâm đến cái đo cái độ mờ da gáy và sử dụng cái NG này để mà phân tầng nguy cơ xuất hiện của cái bất thường về bộ nhiễm sắc thể. Và với cái độ mờ da gáy này, nếu mà nó tăng cao thì có thể đó là một cái dấu chứng, cái dấu hiệu cảnh báo cái xuất hiện của tim bẩm sinh. Chính vì vậy mà cái tim bẩm sinh khi mà mình khảo sát tim á thì nó thường nó chậm hơn cái sự phát triển trong lịch sử của cái siêu âm sản khoa. Tuy nhiên nó cần một khoảng thời gian thì lúc đó chúng ta mới bắt đầu quan tâm nhiều đến cái siêu âm tim vào giai đoạn sớm của thai kỳ. So the evolution of fetal heart assessment in early pregnancy looks a little bit more like this. So in the early 90s, initial reports of the transvaginal approach started to surface. They were able to show 4-chamber and some functional evaluation. Vào những năm 90 thì bắt đầu người ta siêu âm qua cái đường âm đạo để mà phát triển cái cấu trúc của tim, thì lúc đó người ta khảo sát cái 4 buồng tim. And by the mid-1990s, reports of very early diagnosis of cardiac abnormalities were starting to appear. Và sau đó thì chúng ta vào giữa những năm 1990 thì cái kỹ thuật này nó phát triển hơn nhiều, và lúc đó chúng ta sẽ bắt đầu đánh giá đến cái khảo sát một số cái bất thường của tim mạch.
Since that time, with technological advances, increased experience of examiners, and the explosion in early fetal screening that has taken place due to nuchal translucency screening, very many more groups have started to report success with early imaging, and in fact moving from transvaginal to transabdominal imaging as early as 12 weeks. Và như vậy thì trong cái giai đoạn đầu chúng ta thấy chủ yếu chúng ta dựa vào cái siêu âm qua ngã âm đạo để có được một cái độ phân giải tốt hơn. Tuy nhiên từ những năm giữa những năm 90 thì khi mà cái kinh nghiệm của người làm siêu âm nó tốt hơn cũng như máy móc nó tốt hơn thì có một số rất nhiều cái trường hợp người ta báo cáo trường loạt ca là chúng ta dùng cái đầu dò qua thành bụng vẫn có khả năng siêu âm được và chẩn đoán được một cách chính xác. Do đó cái việc siêu âm sớm trong thai kỳ và đánh giá cái tim thai nó chuyển từ cái việc chúng ta sử dụng qua ngã âm đạo chuyển qua thành bụng. So this is now something that we routinely offer in our center with indications slightly different from the indications in later pregnancy, which include things that we have already talked about, maternal risk factors, fetal risk factors, a fetal anomaly seen, or family history, or any other increased risk greater than about 3%. Và như vậy thì cái chỉ định của cái siêu âm thai sớm nó sẽ khác với lại cái chỉ định muộn hơn, tức là cái mà thông thường chúng tôi thường làm từ 18 đến 20 tuần thì khi nào chỉ định ở đây, khi nào nó có bất thường hoặc là của từ sản khoa phát hiện có yếu tố nguy cơ của mẹ, của thai, của yếu tố của gia đình hoặc là một số yếu tố khác mà nó gợi ý làm tăng cái nguy cơ của tim bẩm sinh thì lúc đó chúng ta mới siêu âm trong cái giai đoạn muộn này. Indications for early fetal echo are similar to those, but I like to limit this to those at higher risk. So maternal diabetes would have to be very poorly controlled. Significantly increased fetal nuchal translucency certainly is on this list. And if the fetus is identified with any extracardiac abnormalities during an early anatomy scan, of course we would offer that patient echo assessment as soon as possible. In families with a history of a previous child with congenital heart disease, we do offer sometimes early fetal echo. This is the only case where the risk is very low, 1 to 3% or a little higher. But because of the psychological impact of previous pregnancy, especially if it was terminated for congenital heart disease or if the baby passed away, we like to offer this to families. Và như vậy thì cái chỉ định mà sớm thì thực sự nó cũng từ cái chỉ định tất cả những cái nhóm từ qua. Tuy nhiên vì làm sớm cho nên chúng ta sẽ tập trung vào cái nhóm nào mà có nguy cơ nó cao hơn nhiều. Ví dụ như là khi chúng ta đo cái độ mờ da gáy nó cao hơn 3.5 hoặc là khi mà siêu âm sản khoa chúng ta phát hiện được một số cái bất thường ở ngoài tim thì cần phải coi thử cái trong tim có vấn đề gì không. Chúng ta biết chắc chắn là cái thai nhi đó nó có bất thường hoặc là nghi ngờ rất là cao thai nhi nó có bất thường về cái bộ nhiễm sắc thể hoặc là gia đình. Trước đây chúng ta biết là một cái thai kỳ mà có bệnh tim bẩm sinh thì cái tỷ lệ nguy cơ nó có cao nhưng mà nó không có nhiều, khoảng 3-4% thôi. Nhưng mà chúng ta biết là trong một số trường hợp vì cái yếu tố tâm lý, ví dụ như trước đó một thai kỳ trước đó chúng ta phải chấm dứt thai kỳ vì cái bệnh tim nó quá nặng hoặc là cái thai nó tiết lưu thì cái yếu tố tâm lý nó rất là quan trọng, cho nên chúng tôi muốn cho những gia đình này mình siêu âm sớm hơn chứ không phải là vì cái nguy cơ nó quá nhiều như vậy. But by far, the best yield is probably to concentrate on those with increased risk due to increased nuchal translucency. So we'll just to review the risk associated with nuchal translucency plus or minus screening of ductus venosus and tricuspid regurgitation. I will cite this paper where presence of just increased nuchal translucency has a yield of congenital risk for a major cardiac defect when you get to the 3 to 4 range of about 10%. So we will see these patients, but if they also have tricuspid regurgitation or ductus venosus airway reversal
even at a nuchal translucency at the 99th percentile, you have over a 50% risk of a heart defect. So this is a very good indication for further assessment of the fetal heart. Và chúng ta thấy đây là cái bài báo rất là tốt mà cô trích dẫn, thì chúng ta thấy là ở đây chúng ta thấy là cái độ mờ da gáy như thế này. Thì nếu chỉ riêng cái độ mờ da gáy thôi, nó tăng lên theo cái mm này thì nó sẽ làm tăng cái nguy cơ bị bệnh tim bẩm sinh. Tuy nhiên nếu như cái độ mờ da gáy này nó tăng nhẹ thôi mà nó cộng thêm cái bất thường ở cái phổ Doppler của ống tĩnh mạch thì rõ ràng ở chỗ này chúng ta thấy nó tăng lên không có cao quá, nhưng mà nó có thể đạt đến 10% cái bệnh tim bẩm sinh, 10% có nguy cơ tim bẩm sinh. Hoặc là nếu như cái độ mờ da gáy nó kết hợp với lại cái hở van ba lá nữa thì cái nguy cơ này nó sẽ tăng cao rất là nhiều. Và nếu cái độ mờ da gáy nó tăng nhẹ thôi nhưng mà nó kết hợp với hở van ba lá và bất thường của phổ Doppler của ống tĩnh mạch thì ví dụ như ở đây chúng ta thấy khoảng 7-10% ở đây, 3.5 mà nếu mà kết hợp với nữa thì nó lên rất là cao. Do vậy chỉ riêng cái độ mờ da gáy kết hợp với một số cái giáo chứng rất là đơn giản chúng ta có thể có cái nguy cơ nó tăng rất là cao. So those are the indications in our lab. They are mirrored pretty much by this American Heart Association scientific statement that I've cited previously in terms of recommending offering an early fetal heart assessment if ultrasound in the first trimester suspects a cardiac abnormality, or if there is a non-cardiac anomaly detected in early scanning, or if there's a known or suspected chromosome abnormality. All of these being indications for fetal echo assessment as soon as possible, and that includes at the 12 to 14 week gestation range. Như vậy là đây là cái bài báo người ta cho cái khuyến cáo sẽ sử dụng cái cho chứng minh cho chúng ta thấy là cái nguy cơ của cái xuất hiện tim bẩm sinh. Thì trong cái tại bệnh viện cô thì chủ yếu tập trung vào thứ nhất là khi mà bên sản khoa người ta siêu âm, người ta thấy nghi ngờ có bên tim bẩm sinh thì lúc đó chúng ta sẽ siêu âm sớm, hoặc là có cái bất thường rõ ràng về những cái bất thường bên ngoài tim, hoặc là có cái bất thường về cái nhiễm sắc thể thì lúc đó chúng ta sẽ chỉ định siêu âm sớm từ 12 đến 14 tuần. So those are the indications that might get the patient to us early. What about the actual performance of the exam, the imaging? What equipment do we have? What information do we have on safety? And when is the ideal time to do the examination? Như vậy là cái chỉ định thì chúng ta đã nói qua rồi. Vậy thì khi chúng ta bắt đầu làm, đã có chỉ định làm thì chúng ta sẽ gặp phải những vấn đề gì về mặt hình ảnh? Thì về mặt hình ảnh chúng ta sẽ, thứ nhất chúng ta sẽ nói về cái chức năng hoặc là những giới hạn của cái công cụ mà chúng ta có là cái máy siêu âm tim, cái độ phân giải như thế nào, cái tính an toàn của siêu âm tim và cái thời điểm nào thì chúng ta sẽ làm tốt nhất. First, the imaging equipment, transvaginal versus transabdominal. For the cardiologists in the group, avoiding this at all costs is probably a good rule. Có thể là vì sao chúng ta chuyển từ cái qua ngã áp đạo, chúng ta chuyển qua cái ngã đường bụng, thì có thể cái này là cái giá thành hoặc là kỹ thuật nó yêu cầu cao hơn. And it has been shown, comparing head-to-head transvaginal versus transabdominal approaches, that transabdominal can give you good enough images to complete a full study. Early experience, just 4 chambers and great vessels. Chúng ta thấy là đây là cái nghiên cứu từ những năm rất là sớm, từ khoảng năm 2000 thì chúng ta thấy là cái nghiên cứu gọi là mặt đối mặt đó, tức là 1-1 thì chúng ta làm siêu âm qua đường âm đạo và chúng ta siêu âm qua đường bụng, thì chúng ta so sánh thì trong cái nghiên cứu này, bởi vì những cái giai đoạn sớm đó cho nên người ta chỉ tập trung chủ yếu vào cái 4 buồng thôi. With success rates approaching acceptable at 12 weeks transvaginally, but at the 13 to 14 weeks gestation time period,
100% success in obtaining 4 chambers and outflows was seen, and the transvaginal and transabdominal were nearly equivalent in this study at 13 to 14 weeks. Và chúng ta chỉ tập trung vào cái bốn buồng và cái đại động mạch thôi, bởi vì chỗ đó nó sẽ có nhiều cái bất thường nhất. Thì nếu như chúng ta so sánh vào giữa cái tuần thứ 10 thì rõ ràng là qua cái đường âm đạo tốt hơn. Tuần 11 thì 75% là tương hợp nhau, như vậy cái qua đường âm đạo nó vẫn tốt hơn. 12 tuần thì nó gần bằng rồi, nhưng mà dù sao đi nữa thì đường âm đạo nó vẫn có cái hình ảnh tốt hơn. Nhưng mà từ 13 đến 14 tuần thì hai bên đều coi như là như nhau. Similar experience in Ireland, and then in more recent experience at our own institution, we're seeing the same, that at 13 to 14 weeks, transvaginal scanning is necessary in a very small minority of patients. Và như vậy là cái nghiên cứu đây là ở Ireland, và cái nghiên cứu này của UCSF thì chúng ta thấy trong giai đoạn sớm thì có thể cần phải sử dụng cái siêu âm qua đường âm đạo, nhưng mà sau đó khoảng 14 tuần thì hai bên có thể là như nhau. This is an example of a patient that sort of required additional transvaginal imaging. And I think that you can see, even with this earlier ultrasound platform, that there is aortic override of a ventricular septal defect. So we were suspecting tetralogy of the below in this patient, converted to a transvaginal transducer, and we could see the anatomy a little bit better, but quite frankly, the diagnosis was visible on the transabdominal imaging. Và như cái slide trước có nói là trong khoảng 10%, trong cái nghiên cứu khoảng 10% á, cái số ca thì đôi khi cần phải mình siêu âm cái đường bụng, thì sau đó cần phải qua đường thực quản để qua đường âm đạo, qua đường âm đạo. Đường âm đạo để mà có hình ảnh rõ hơn, thì ví dụ như đây chúng ta thấy đây là hình ảnh, cái hình này là khá là lâu rồi, nhưng mà chúng ta thấy cho dù cái đầu giò nó không tốt lắm, nhưng mà ta vẫn thấy được cái động mạch chủ này nó cởi ngựa. Bởi vì cái hình ảnh này nó không đẹp lắm, chúng tôi thử qua cái đường âm đạo thì chúng ta vẫn thấy được cái cởi ngựa này, cái cấu trúc giải phẫu nó tốt hơn. Nhưng mà dù gì nữa, cái này nó nhìn rõ hơn, cái này nó nhìn không rõ, nhưng mà cái chẩn đoán thì nó không thay đổi. Ở đây chúng ta chẩn đoán được rồi. And there's also a trade-off between better image resolution with the transvaginal imaging and the decreased number of scan planes that are available to you with the transvaginal probe. Tuy nhiên là chúng ta biết cái đường âm đạo á thì nó sẽ có cái độ phân giải tốt hơn. Tuy nhiên số mặt cắt của nó làm được thì ít hơn, bởi vì ở ngoài thành bụng chúng ta có khả năng làm tốt hơn. We have gone to using almost exclusively transabdominal scanning in these patients, and our tricks include those listed here. We use high-frequency curvilinear transducers, and also some of our high-frequency sector probes that we use in the neonatal intensive care unit for transthoracic echo. We do have a linear probe that we use, a vascular probe for certain limited situations, and I don't use stick, but I do zoom to maximize spatial and temporal resolution, maximize the use of color Doppler, which can be very helpful, and we limit the use of pulse wave Doppler because of issues with safety. Như vậy là với cái hạn chế của cái đường qua thành bụng á, thì làm sao chúng ta tối ưu hóa cái hình ảnh đó? Thì thứ nhất là chúng ta có thể sử dụng cái đầu dò cong nhưng mà có tần số cao 6 đến 8 MHz, hoặc là chúng ta có thể sử dụng cái đầu dò siêu âm tim cho trẻ em với cái tần số 8, 10 hoặc là thậm chí 12 để nó có cái độ phân giải tốt hơn, hoặc là chúng ta dùng cái đầu dò thẳng của cái siêu âm qua mạch máu đó, bởi vì ở đây nó có cái độ phân giải tốt, chúng ta có thể sử dụng được. Bản thân cô thì ít dùng cái stick, nhưng mà để mà tối ưu hóa hình ảnh, tăng cái tốc độ khung hình thì cô luôn luôn dùng cái zoom để tăng cái độ phân giải theo cái không gian và thời gian.
tôi thường xuyên sử dụng cái Doppler màu để mà mình thấy được cái dòng máu hoặc là cái cấu trúc nó tốt hơn. Tuy nhiên ít sử dụng cái Doppler xung là bởi vì mình sợ một cái mức độ an toàn của nó chưa được cái chứng minh. So let's first talk about the 2D appearance and examination in early gestation. Đầu tiên chúng ta nói về cái 2D trong cái siêu âm tim sớm trong giai đoạn sớm của bào thai. This is a 12.5 week fetus. Cái đây mà 12 tuần rưỡi. This one is 14 weeks, but 14 tuần. But other than my telling you that it's 14 weeks, I could have used this same picture for any of my other lectures on evaluation of the four-chamber. The cardiac size and position are the same. The axis assessment is the same. Như vậy dù cái hình nó không có đẹp giống như cái phần sau, nhưng mà chúng ta vẫn đủ để thấy được cái cấu trúc của bốn buồng, và chúng ta có thể thấy được cái kích thước của tim, chúng ta thấy được cái trục của tim. And actually, the fetal cardiac axis deviation is a very sensitive tool for detecting abnormalities in the fetal heart. This was a paper from Alfred Al-Muhammad's group that showed in blue the axis in fetuses who were subsequently shown to be normal, and in red fetuses who had congenital heart disease assessed by their cardiac axis at early gestation. Như vậy chúng ta thấy đây là cái phân bố của cái góc cái trục tim như thế này. Chúng ta thấy cái đường màu xanh á là cái tim bình thường thì nó nằm ở trong cái vùng này, cái vùng xung quanh 40 đây. Còn nếu như cái trục tim mà nó quá cao, nó rộng quá như thế này thì cái đa phần của nó sẽ có tim bẩm sinh sau này. Thì đây là cái nghiên cứu của cái giáo sư này, bạn của bác sĩ. More from that paper. So more about assessment of normal anatomy at 13 to 14 weeks. This is a normal 14-week fetus with 2D evaluation. Again, the position, axis, size, symmetry, the function, the AV valves, all visible with optimization of your transducer. Như vậy, nếu chúng ta tối ưu hóa cái đầu dò rồi thì 14 tuần chúng ta vẫn thấy được thứ nhất là cái trục tim, cái kích thước tim và cái chức năng tim, thậm chí các lá van và cái độ cân xứng của thắt phải, thắt trái thì hầu như là chúng ta đều có thể đánh giá được. Newer higher frequency transducers are making this look even prettier. Các đầu dò mà có cái tần số cao hơn thì cái độ phân giải nó sẽ tốt hơn. Như đây. And we can demonstrate our left ventricular outflow tract and our sweep to the 3-vessel view and 3-vessel trachea view. Như vậy chúng ta vẫn có thể thấy được cái đường thoát thất trái, thấy được cái mặt cắt 3 mạch máu và cái mặt cắt của cái ba mạch máu và khí quản. Same fetus, aortic arch and inferior vena cava. Chúng ta thấy là cùng một cái thai nhi đó, chúng ta quay qua trục dập, chúng ta thấy được cái cung động mạch chủ, cái tĩnh mạch bên dưới rất là rõ. And even the finer details of the mitral valve in the short axis. Thậm chí và khi chúng ta dùng cái đầu dò phẳng này, chúng ta có thể khảo sát được luôn cả các trụ cơ, và thậm chí chúng ta nhìn kỹ chúng ta thấy được cái van hai lá. Here's another fetus using a different ultrasound platform at 13 weeks, but you see the same features that are seen in later gestation again in this fetus. Như vậy đây là dùng cái hệ thống máy khác thì chúng ta vẫn có thể thấy được tất cả những cái cấu trúc mà chúng ta muốn khảo sát. You have to ignore the cystic hygroma, of course, which is what got the baby to me. Mình đừng chú ý cái này. At a little bit more than 14 weeks, the imaging gets even better. So sometimes if I can't see well at 13 weeks, I'll just have the woman come back 1 week later. Đôi khi với 13 tuần, đôi khi chúng ta nhìn cái cấu trúc mạch máu nó không có rõ,
thì chúng ta có thể yêu cầu quay trở lại một lần sau để khảo sát. Thì đây là cái khoảng 14 tuần rưỡi ha. Thì đó là 14 tuần rưỡi, lúc đó chúng ta thấy được tất cả cấu trúc của cái mạch máu ở trong cái lồng ngực. But sometimes that isn't necessary, and we can get really good pictures with a linear probe. So this is a linear transducer that's designed for vascular work. Đây là đôi khi chúng ta không thấy rõ cái luồng phân giải, thì lúc đó chúng ta có thể sử dụng cái đầu dò phẳng để chúng ta khảo sát cấu trúc. At this point in gestation, the uterus is just right above the pubic bone, and there's rarely a lot of adipose tissue there, and so it is possible even in our heavier women to get pictures like this early because of the position of the uterus. Vì trong cái giai đoạn sớm thì lúc đó cái tích tụ mỡ của phụ nữ ở phía trước này nó chưa có nhiều, cho nên nó chưa có cản trở nhiều cái hình ảnh. Lúc đó có thể là chúng ta sử dụng cái đầu dò mà cái độ đâm xuyên nó ít như thế này, chúng ta vẫn có thể có được cái hình ảnh tốt. It may help to have her empty the bladder, but I usually do start with it full. Có thể là trước khi mà siêu âm thì chúng ta cho cái phụ nữ đi làm rỗng bàng quang đi, nhưng mà thường chúng tôi vẫn để yên, không cần phải đi điều trị. So this is a 13-week fetus with a family history of heterotaxy, and we were able to tell the family with very little doubt that this was a normal pregnancy, and they were quite relieved. Như vậy chúng ta thấy là cái đây người mẹ trước đây có cái hội chứng thai trước, có hội chứng đồng phân, và sau đây khi chúng ta siêu âm vào 13 tuần chúng ta thấy là cái này nó cũng không có vấn đề gì nhiều. Here's another fetus at 13 weeks showing that if you don't use all of your tools, you can't really see the anatomy as well. So we would need to put our res box on here, narrow the sector, and zoom on the thorax in order to see better detail. Như vậy nếu như chúng ta siêu âm như vậy chúng ta thấy không có rõ, chúng ta để cái khung hình nó quá cao và quá rộng và cái độ sâu nó quá nhiều thì nó sẽ làm giảm cái tốc độ của mình, làm giảm cái phân giải, cho nên lúc đó chúng ta phải chú ý là chúng ta phải làm nhỏ khung hình và có thể sử dụng cái phóng đại lên. The other thing to point out about doing this early scanning, if you're a cardiologist and not an obstetrician, is that the chorioamniotic, this is not a chorioamniotic separation. The membranes are not yet fused. This is a normal finding and should not be confused with later gestation and membrane separation in association with either placental abruption or premature ruptured membranes. Có thể trong giai đoạn sớm thì cái dấu hiệu là hai cái đường đôi bờ đây này, thì chúng ta thấy có thể đây là bình thường bởi vì nó chưa có lấp đầy, cái mô nó chưa lấp đầy hết, chứ không phải là dấu hiệu của cái bóc tách cái màng rau. So here is a older example that I have of a fetus who clearly has an abnormality in a very small ascending aorta. Đây là cái hình mà chúng tôi lấy từ rất là lâu rồi, cho nên hình ảnh nó không đẹp, nhưng mà chúng ta thấy cũng có thể thấy được so với lại cái động mạch phổi kia, chúng ta thấy cái động mạch chủ này nó nhỏ. Demonstrating that even on 2D we can show not only normal but also abnormal anatomy. Với cái 2D này chúng ta có thể thấy được cái bất thường như vậy. What about Dopplers? What do they look like? Well, obtaining the Dopplers is similar, but the interpretation may be a little bit different, so I'd like to go through this. First we'll talk about color, and then pulse wave Doppler. Về cái Doppler thì cái cách chúng ta sử dụng nó cũng giống như trong cái siêu âm thai bình thường, nhưng mà cái diễn dịch của nó thì đôi khi nó có khác một chút. Okay. So first, color Doppler. This can be used as an adjunct to 2D imaging, especially if the grayscale imaging is unclear. For instance, inflow Doppler is clearly showing that there are two separate inflows over here on the left, tricuspid and mitral.
Như vậy là đôi khi trên cái hình 2D không thôi thì chúng ta khó phân biệt được, thấy được cái cấu trúc của cái van nhị thất, và khi mà chúng ta bỏ màu vào thì chúng ta thấy rõ ràng là đây là hai cái van nhị thất riêng biệt, thì cái màu nó sẽ giúp cho chúng ta có nhiều thông tin hơn trên cái nền của 2D đó. Aortic arch, easy to visualize. Trên cái hình này thì khi chúng ta bỏ màu vào chúng ta thấy cái cung động mạch chủ nó hiện lên rất là rõ. Here is a fetus where the imaging was a little bit more challenging, but addition of color Doppler helps us to see that there are two patent arches that are both perfusing antegrade. Nếu mà hình chúng ta chỉ nhìn vào cái bên này không thôi thì nó rất là khó đánh giá là cái cung động mạch chủ này, như cái cung động mạch gì như thế nào. Nhưng mà khi chúng ta bỏ màu vào thì chúng ta thấy rõ ràng là có hai cái cung, và hai cái cung nó dòng máu nó đều đi đúng hướng từ thất lên về hướng cái động mạch chủ xuống. The directional power Doppler feature, if available on your system, can be very useful in early gestation. Và cái Doppler năng lượng này thì có thể là nó rất là giúp ích trong cái giai đoạn đầu, tức là trong cái siêu âm mà giai đoạn sớm á. And again, early on, if 2D imaging is not optimal, sometimes addition of color Doppler will help us at least to assure that the fourth chamber is normal and that the great vessels are normally related and we have patent left and right arches. Và như vậy nếu như chúng ta nhìn vào đây thì nó tương đối là khó đánh giá cái cấu trúc trên 2D. Và khi chúng ta bỏ cái Doppler năng lượng này vào thì chúng ta có thể thấy được là cái đường vào của hai cái tim này, phải trái nó phân biệt rất là rõ, cũng như là ba mạch máu và hai mạch máu khí quản. Now I'm just showing off. Đây là một số cái trường hợp như vậy, chúng ta thấy đây là cung mạch chủ chưa chắc là rõ, nhưng mà đây cái màu nó lấp rất là đẹp. Đây tương tự. Okay. And is this normal or abnormal? Cái này là bình thường hay là bất thường? Đây là cái cột sống nha. Normal. Trước, bên phải, bên trái. Yeah. So this is normal appearance. I've shown this before. This actually is an early gestation fetus, and demonstrating the value of color Doppler. This fetus had a vascular ring. Ở đây có thể thấy đây là một cái vòng mạch. 15-week twin. Right aortic arch, left ductus. Pulmonary veins are probably the hardest thing to image. The flow in them is only 10 to 15% of the combined ventricular output, and it is very low velocity, and so at early gestation, very hard to pick up pulmonary venous flow. Chúng ta biết là cái cung lượng, cái khoảng là 8 đến 15% cái cung lượng tim kết hợp đó nó vào phổi, cho nên cái dòng máu về phổi nó rất là ít. Chính vì vậy mà nó rất là hạn chế, do vậy cái việc đánh giá trong cái giai đoạn đầu này nó rất là khó. Requiring very low scale here, it's 0.11 or 11 centimeters. Như vậy là để mà phát hiện được cái dòng máu bất vận tốc thấp, hoặc là cái dòng máu nó rất là nhỏ như thế này, lúc đó chúng ta đôi khi phải hạ cái scale này xuống rất là thấp, một mấy giây thôi. But with the power Doppler, has become a little bit easier. So this is a 13-week fetus with adjustments in the power Doppler to clearly demonstrate by 2D and color overlay the pulmonary veins. Như vậy chúng ta thấy nếu như chúng ta sử dụng cái Doppler năng lượng thì cái màu của nó dễ dàng hơn rất là nhiều. Đây và đây chúng ta thấy được cái tĩnh mạch phổi đổ về đây. But as with our later gestation imaging, I never consider a pulmonary vein assessment complete without spectral Doppler, and so this is in the same 13-week fetus, a demonstration that while the velocities are very low, the overall pattern is the same as later in gestation. Tuy nhiên cũng giống như siêu âm ở cái thai lớn tháng hơn đó, chúng ta nói không bao giờ chúng ta nhìn vào cái màu mà chúng ta xác định là đây là cái tĩnh mạch phổi nó đổ về bình thường.
cho đến khi nào chúng tôi bắt được cái phổ Doppler xung mà nó có hình dạng như thế này thì lúc đó chúng ta khẳng định đó là cái tĩnh mạch phổi. Và cho dù cái tốc độ, cái vận tốc của nó thấp đi nữa nhưng mà cái kiểu hình của nó là giống nhau thì lúc đó chúng ta khẳng định đó là cái tĩnh mạch phổi. Color Doppler may also be useful in demonstrating abnormalities when imaging is difficult, such as in this patient where the 2D imaging was somewhat equivocal. Cái này chúng ta thấy là rõ ràng là khi mà cái hình ảnh của 2D này nó quá nghề như thế này thì rất là khó để mà biết được cái lý đó là như thế nào. Cho nên lúc đó chúng ta phải sử dụng cái Doppler mỏng vào. But color Doppler shows a left to right atrial shunt. Thấy cái dòng máu ở cái tầng nhĩ á, là dòng máu đi từ trái qua phải. And flow reversal in the transverse arch. Và cái dòng máu đó đi ngược lại ở cái là đây đi ngược lại ở cái cung động mạch chủ. In this fetus with hypoplastic left heart syndrome. Dĩ nhiên là đây là cái biểu hiện của cái hội chứng tim trái kiểu sản. We can also assess function and rhythm, and that is with the caveat that some of the Doppler patterns are going to be expected to be a bit different, and I will show them to you. Chúng ta cũng có thể đánh giá cả chức năng cũng như là đánh giá về cái nhịp tim. Tuy nhiên cần phải lưu ý là một số cái bẫy là đôi khi cái kiểu hình của cái Doppler nó hơi khác. 2D assessment is the same, however. Thì cái 2D thì rõ ràng là giống nhau rồi đó. But we would expect to see what would otherwise be considered diastolic dysfunction in a short inflow duration and a dramatic A-wave dominance. Ở đây chúng ta thấy là cái thời gian mà tống máu đi, cái thời gian đổ đầy nó rất là ngắn và cái sóng A này, cái sóng nhĩ này nó rất là cao. Greater pulsatility in the ductus venosus. Ở cái ống tĩnh mạch thì có vẻ là nó có độ nảy nhiều hơn. Increase in relaxation times. Tăng cái thời gian giãn đồng thể tích. And increased A-wave reversal in the systemic veins. These are all normal findings in earlier gestation. Ở đây chúng ta thấy có cái dòng sóng đảo ngược, sóng A đảo ngược ở cái tĩnh mạch hệ thống. Nhưng mà đây là trong cái giai đoạn sớm thì đó là tất cả những cái biểu hiện nó đều là bình thường. Rhythm assessment is otherwise exactly the same. Cái đánh giá về nhịp thì nó hoàn toàn giống như cái bài trình bày sáng nay. So you can see a full 2D color Doppler and pulse Doppler and functional and anatomic assessment are all possible at 13-14 weeks. Như vậy là chúng ta thấy ở từ 13, 14 tuần, 15 tuần thì hầu như tất cả cái đánh giá chúng ta đã đánh giá được hết trên 2D, trên màu, trên Doppler xung chúng ta đều đánh giá được để mà khảo sát về cái giải phẫu cũng như là chức năng của tim. But what about abnormalities? Can we detect them reliably? Như vậy thì nếu như chúng ta đánh giá cái chức năng bình thường thì được, nhưng mà nếu như có một cái bất thường nào đó nó xuất hiện thì liệu nó có đủ cái độ tin cậy để chúng ta chẩn đoán đây là bất thường hay không? Of course, but it does take a little work. Dĩ nhiên là chẩn đoán được chứ, nhưng mà nó cần phải tốn công nhiều hơn. So here's a fetus who was referred to us at 13 weeks for chief complaint of endocardial fibroelastosis, this brightness noted on the axial view of the thorax. Ở đây chúng ta thấy là cái em bé này đưa đến bởi vì chúng ta thấy có cái nghi ngờ là cái sơ hóa nội mạc trong tim. So I'm going to narrow the sector. Lúc đó chúng ta thấy làm giảm cái độ rộng của cái sector. Improve the image a little bit. Làm giảm depth. Then res up on the heart. Chúng ta thấy chủ yếu tập trung vào cái tim này thôi. And we can start to see right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle. Chúng ta sẽ thấy rất là rõ cấu trúc này. Nhĩ phải, thất trái. Left ventricle is dilated, poorly functioning. Cái thất trái này có vẻ là nó giãn ra và cái co bóp của nó rất là kém. There's mitral regurgitation. Ở van hai lá. And on pulse Doppler, there's this very, very narrow inflow signal noted.
Và khi chúng ta sử dụng cái Doppler xung để vào đây thì rõ ràng là cái phổ mà dòng máu vào từ nhĩ vào thất đó nó rất là nhọn và rất là ngắn. There is no flow seen across the aortic valve. Không có dòng máu đi qua cái van động mạch chủ. And in looking at the three vessel view, here's pulmonary artery, aorta, superior vena cava. The aorta is seen to be much smaller. Trên cái mặt các ba mạch máu chúng ta thấy là cái động mạch phổi này, đây là động mạch chủ nhưng mà động mạch chủ là cực kỳ nhỏ. So as we might expect, there is retrograde flow in the aortic arch, as shown by the blue, and the normal antegrade flow in the ductal arch in red. Chúng ta thấy đây là cái dòng máu đi ngược vào cái cung động mạch chủ ở đây, và ở đây chúng ta thấy cái dòng máu cái động mạch chủ xuống thì nó bình thường này. So this fetus has all the features of severe aortic stenosis with a dilated, poorly functioning left ventricle and reversal of flow in the arch, and was counseled towards evolving hypoplastic left heart syndrome. Và như vậy là chúng ta thấy cái chẩn đoán này là gì? Hẹp van động mạch chủ rất là nặng, và nó làm cho cái dòng máu không có dòng máu đi vào trên động mạch chủ. Nó làm cái chức năng giảm cái thất trái và làm giảm cái chức năng của thất trái, và để tưới máu cho động mạch chủ và mạch vành thì cái dòng máu phải đi ngược từ cái ống động mạch, nó đi ngược về cái động mạch chủ và nó đi vào ngược lại cái động mạch vành. Và đây là cái bệnh nhân mình sẽ nói là trong tương lai nó sẽ tiến triển thành cái hội chứng tim trái thủy sản. Here's one of the earliest patients that I have seen with an abnormality. She presented to us at 12 weeks and 4 days with an abnormality suspected at the nuchal translucency screening. The physician thought that the stomach was on the wrong side. Và cái bệnh lý này là 12 tuần rưỡi đến với tôi, bởi vì cái anti nó dày lên, và khi mà bác sĩ sản họ siêu âm để thấy là cái dạ dày và cái tim, mỏm tim nó không cùng một hướng. Which indeed it is, stomach, apex. Chúng ta thấy đây là cái dạ dày, đây là cái mỏm tim. But there's more. Here is the axial view through the thorax, and we don't see anything recognizable here, even though we should. There seems to be a single atrium, a single ventricle. Trên cái mặt cắt theo trục ngang của thân bé thì chúng ta thấy này, lẽ ra chúng ta phải thấy một cái gì đó phía đây, cái cấu trúc phía bên này, nhưng mà hầu như chúng ta chỉ thấy một nhĩ và một thất này thôi. And as we do our sweep toward the fetal head, expecting to see two arches, we only see one arch. Và khi chúng ta quét lên á, lẽ ra chúng ta phải tìm thấy được hai cái cung, nhưng mà khi chúng ta quét lên chúng ta chỉ thấy có được một cung thôi. And it's passing to the right side of the trachea. Và nó đi qua phía bên phải của cái khí quản. So single ventricle, anterior aorta, right aortic arch, pulmonary atresia. Và như vậy cái chẩn đoán là gì? Tim một thất chức năng, cái động mạch chủ nó ra phía trước, chỉ có một động mạch chủ có teo van động mạch phổi, và cái động mạch chủ qua động mạch chủ phía bên phải. A normal inferior vena cava just barely shows here with color. Cái tĩnh mạch bên dưới thì nó đi bình thường. And pulmonary venous Dopplers, trust me, were a normal pattern, so suggesting normally connected pulmonary veins. Ở đây chúng ta khảo sát cái tĩnh mạch phổi đổ về, thì đây là cái phổ, mặc dù chúng ta thấy nó là nhỏ nhưng mà cô nói là hãy tin cô đi, cái này là nó bình thường. So not only was the stomach on the wrong side, but this fetus shows all the features of heterotexy syndrome with complex single ventricle heart disease, pulmonary atresia. Như vậy là từ xuất phát ban đầu chúng ta có cái độ mờ da gáy, có cái dạ dày với lại tim nó không cùng ở một phía, và sau đó chúng ta khảo sát lên thì chúng ta thấy hầu như nó đầy đủ toàn bộ những cái bất thường của một cái đồng phân. I have more. Here's a 35-year-old spontaneous conception, but a nuchal translucency well above the 99th percentile. She declined invasive karyotype, but did ask for an early fetal echo. Chúng
Chúng ta thấy đây là một cái phụ nữ 35 tuổi có thai lần đầu tiên, và cái thụ thai bình thường chứ không phải là trong ống nghiệm, và chúng ta thấy không có cái tiền sử gì trong gia đình đặc biệt hết, nhưng khi chúng ta đo cái anti nó cao hơn 99, cái bất phân biệt tới 99, và cô thì từ chối không có làm xét nghiệm xâm lấn, nhưng mà lại là yêu cầu làm siêu âm tim sớm. We saw her at 13 weeks, and what we saw surprised us somewhat. I'll take you through it. There is quite large cystic fibroma. Chúng ta thấy là cái gì? Cystic fibroma là cái gì ta? There was also some effusions. Đang bạch mạch. Huyết của cổ. Chúng ta thấy nó là đỏ đây. Look at the four-chamber of the heart. The left ventricle doesn't seem to be squeezing as well as we would like, and there's some asymmetry of the right ventricle and left ventricle in this picture. Chúng ta thấy là rõ ràng là cái ở trên mặt các vốn buồng này có vẻ như là thất trái nó không có co bóp, và nó có sự bất tương xứng giữa cái thất phải và thất trái. This asymmetry is abnormal. The early fetal echo should look pattern-wise just like later in gestation. So this was the abnormal finding that we noted first. There's also some right atrial enlargement. Chúng ta cho thấy là đầu tiên, thứ nhất cái mà chúng ta thấy rõ là một là sự bất tương xứng giữa thất phải và thất trái. Thứ hai nữa, với nhìn kỹ vào đây chúng ta thấy cái nhịp phải nó giãn ra. Umbilical artery Doppler was also very abnormal with reverse diastolic flow. Cái Doppler tĩnh mạch rốn, cái động mạch rốn chúng ta thấy nó có cái dòng trào ngược rất rõ. And then color Doppler starts to get really interesting. So this is sagittal view, spine here. Thinking that we're going to get color across the LV outflow tract, we instead see bidirectional flow. Chúng ta thấy là đây là cái đầu phía này, phía trước đây cái cột sống phía này, thì chúng ta thấy nhìn đây chúng ta thấy có vẻ như là cái dòng máu lại là một đi một chiều thôi, nhưng mà nhìn đây chúng ta nhìn kỹ nó đi hai chiều. So to and fro flow across the aortic valve, and this to and fro flow in the transverse arch. Chúng ta thấy rõ ràng là ở cái động mạch chủ đây chúng ta thấy đi tới đi lui, và ngay cái cung chúng ta cũng thấy đi tới đi lui, và cái Doppler cho chúng ta thấy hai cái dòng máu, thì này thì tới, thì kia thì đi lui. A closer look at the aorta and where the aortic valve should be showed that there was essentially no aortic valve tissue there. Mình ở đây mình nhìn kỹ vào thì thứ nhất là cái 2D, thứ hai nữa là cái theo bất thì khác nhau, mình thấy hầu như là không có cái van chủ. Here it is playing. Here's where we would expect the aortic valve to be. Nhưng mà đây chúng ta lại là khi mà trong cái thiền tâm trương á, thì mình thấy cái van mà chủ đóng lại cái vùng nhiều không thấy luôn. So this was a case of something I had never seen prior to this, of absent aortic valve syndrome. Như vậy là đây là cái ca lần đầu tiên tôi thấy là không có van động mạch chủ. This woman immediately went back and underwent karyotype testing. The fetus had monosomy X or Turner syndrome, and the pregnancy was terminated. Và sau đó khi chúng ta thấy cái bất thường về cái tim mạch như này, thì lúc đó khuyên cô đi làm lại tim thất thể, thì sau đó là bất thường tim thất thể và cuối cùng chấm dứt thai kỳ. So how good are we? Am I showing you just my best pictures? Or is this really a diagnostic tool that's ready for general clinical use? Như vậy là những cái hình ảnh đó, các bạn thấy là hình ảnh mà dĩ nhiên là những hình ảnh đẹp nhất rồi đó, nó mới có được vậy, còn trên thực tế thì chưa chắc nó phải như vậy. Cho nên câu hỏi đặt ra là trên thực tế thì chúng ta tốt tới mức độ nào trong cái khả năng mà chẩn đoán sớm như vậy? Early experience reported a detection rate of only 34%, with none of the cases of VSD, Epstein's, aortic or pulmonary stenosis, tricuspid atresia, or cardiac tumors detected. But of note, several of these would not actually have been manifest this early, and so I think that estimate of detection rate is probably should have been higher. Chúng ta nên nhớ đây là một cái nghiên cứu trong cái giai đoạn trước đây này, thì theo dõi khoảng 45.000 cái thai kỳ,
thì cái phát hiện của cái tim bẩm sinh mà quan trọng là người ta chỉ phát hiện được 34%. Và một điều đáng để ý là không có cái khả năng, tức là tất cả những trường hợp thông tin thấp, bất thường Epstein, hẹp van động mạch chủ, hẹp van động mạch phổi, teo van ba lá cũng như là cái u tim thì không thể phát hiện được. Nhưng mà cô có comment là bởi vì những cái bất thường này đôi khi trong giai đoạn sớm nó chưa có biểu hiện được, cho nên như vậy là tổng ra thì cái tỷ lệ mình phát hiện được bệnh tim bẩm sinh nó cao hơn 34% chứ không phải là 34%. And a pooled analysis from the literature gave an early detection rate for common serious heart disease, around 50% for single ventricle lesions. But these, of note, most of these exams were being done by obstetricians, and it was suggested that detection would have been better in the hands of experienced echocardiographers. Cái nghiên cứu này người ta tập hợp lại tất cả những nghiên cứu mà chủ yếu là được làm bởi phía bên sản khoa. Thì cái bất thường về cái tim bẩm thấp, tức là hội chứng tim đái tiên sản, phát hiện được 51%. Nhưng mà cái hẹp eo động mạch chủ thì phát hiện rất là ít, cũng như một số cái bệnh lý khác. Tuy nhiên nếu như mà đây là bên sản khoa làm mang tính là tầm soát, còn nếu như đưa vào những cái người mà họ làm tập trung vào tim thì có thể là cái tỷ lệ phát hiện sẽ cao hơn. And recently, in this group of 400 women referred for increased nuchal translucency, 15 defects were detected early, representing 100% detection for serious congenital heart disease. Như vậy là ở gần đây vào năm 2015 thì người ta thấy là khoảng cái lượng bệnh nhân khoảng 400 bệnh nhân mà có cái thai kỳ nó có cái độ mờ da gáy tăng lên, đưa vào để mà khảo sát á, thì 100% khảo sát được những cái tổn thương tim quan trọng. Chỉ có hai cái tổn thương rất là nhỏ thì người ta không phát hiện được thôi. So picking up structural disease is certainly possible. What about just performing the complete fetal echo early in gestation, doing all of the investigation that we've been talking about for the last 2 days? Như vậy là có thể là chúng ta sẽ tất cả những cái bệnh tim bẩm sinh mà quan trọng nguy hiểm thì chúng ta có thể siêu âm phát hiện được trong cái giai đoạn sớm luôn. So we studied this prospectively at UCSF a while ago, looking at over 100 women who came in for early fetal echo and then came back again for an echo after 18 weeks. And we compared their echoes side by side to see which components of the echocardiogram were present on both exams and which were not obtainable early on. We found doing that about 14 weeks gave us our best success at obtaining a complete fetal echo. Như vậy là khi mà chúng ta coi lại cái bảng siêu âm với những người mà đi tới siêu âm sớm và sau đó chúng ta siêu âm lại thì trong cái giai đoạn sau chúng ta so sánh mặt với mặt hai cái bảng siêu âm thì coi thử là trong cái giai đoạn nào thì chúng ta có thể siêu âm hoàn chỉnh nhất. Thì lúc đó chúng ta thấy ở đây là vào tuần thứ 14 thì chúng ta có thể siêu âm được hết. And given that this patient population had a large proportion of obese diabetics, we felt that in blue, the early echo, and in red, the later echo, they were about equivalent because even later in gestation, we were not 100% successful. Thì khi mà siêu âm so sánh với những người phụ nữ mà có béo phì á, thì rõ ràng là cái giai đoạn sớm hay là giai đoạn muộn siêu âm, giai đoạn muộn thì cái tỷ lệ nó gần như nhau, là bởi vì trong cái giai đoạn muộn cái cơ thể của người phụ nữ đó nó cũng cái hình ảnh nó cũng rất là khó, cho nên ngay cả giai đoạn muộn thì mình siêu âm mình cũng khó phát hiện hết được tất cả những cái tổn thương, cho nên cái tỷ lệ nó bằng nhau. These graphs are 2D anatomy, color Doppler, and spectral Doppler for each point. For instance, demonstration of four-chamber left ventricular outflow tract, right ventricular outflow tract, or color Doppler inflows, outflows, arches, and spectral Doppler. The ones that I have highlighted are the pulmonary veins, which, since this was a retrospective study, we have since improved with just working a little harder at trying to obtain pulmonary veins early in gestation. Như vậy là chúng ta thấy đây là cái trình 2D.
đây là trên cái Doppler màu, trên cái Doppler xung thì chúng ta thấy tất cả những cái thành phần mà chúng ta coi, ví dụ như là tĩnh mạch hệ thống, tĩnh mạch phổi hoặc là các cấu phần đó, thì chúng ta thấy so sánh giai đoạn sớm và giai đoạn muộn thì chúng ta đều có thể thấy được. Chỉ có một chỗ là nó tương đương với nhau, chỉ có một chỗ này là cái tĩnh mạch phổi á, khi chúng ta so sánh trên cái phổi Doppler này thì chúng ta để ý hơn, thì trong cái giai đoạn sau này chúng ta cũng phát hiện tốt hơn. We also looked at tetralogy of Fallot diagnosed in the late first trimester by echo in our lab, comparing what we could see early with what we could see when the women came back for a later, more standard fetal echo, with similar results that the visualization was pretty good for most of the important structures, including the right ventricular outflow tract, the ductal anatomy and color Doppler of the ductal flow direction, as well as aortic arch-sidedness, so, and a functional assessment. So the mean score for completeness was very close to the same for both early and late gestation. Như vậy với cái bệnh, một cái nhóm bệnh đặc biệt cụ thể, ví dụ như là tứ chứng Fallot, thì với những bệnh nhân đó đến giai đoạn sớm chúng tôi siêu âm, và sau đó vào cái giai đoạn muộn hơn chúng tôi siêu âm một cái bản siêu âm hoàn chỉnh nhất, thì chúng ta so sánh lại thì hai cái bản nó như thế nào, thì chúng ta thấy là hầu như trong cái giai đoạn sớm chúng ta đều có thể phát hiện được, cái này là trước 17 tuần, này sau 17 tuần thì hầu như chúng ta đều phát hiện được một số tất cả những cái tổn thương quan trọng đó. Cho nên cuối cùng khi mà chúng ta so sánh theo cái thang điểm 100, cái độ hoàn chỉnh trên 100 điểm, thì chúng ta thấy là rõ ràng là nó cũng tương đương với nhau. Cái này là 6 mấy, cái này là 84, là gần nhau. So we are pushing the limits with early diagnosis, but late first and early second trimester fetal echo seems to be feasible. Như vậy là chúng ta cần phải đẩy cái chúng ta tiến lên phía trước, là chúng ta đẩy đi bớt cái giới hạn, tức là chúng ta sẽ làm sao đó phát hiện sớm hơn. Thì cái kết luận là chúng ta có thể làm sớm trong cái giai đoạn sớm của cái tam giác huyệt thứ hai. The first trimester anatomy and physiology in both normal and abnormal are often similar to what we see later. Và như vậy là trong cái giai đoạn muộn của cái giai đoạn cuối của cái tam giác huyệt thứ nhất, hoặc là giai đoạn sớm của tam giác huyệt thứ hai, thì chúng ta đều có thể làm được. Và trong cái giai đoạn đầu đó chúng ta có thể khảo sát được cái về giải phẫu cũng như sinh lý, thì thường chúng ta sẽ thấy sau đó chúng ta siêu âm lại thì hầu như cái độ tương đồng với nhau nó cũng khá là giống nhau. The spectrum and severity of disease does seem to be a bit different with things like that absent aortic valve, or just sheer numbers of abnormalities being higher in the early fetal echo group. That may be due to pregnancy termination or pregnancy losses, but definitely earlier fetal echo has a higher yield of abnormalities. Như vậy là có thể là cái tỷ lệ mà chúng ta siêu âm chúng ta phát hiện nhiều cái bệnh lý ở trong giai đoạn sớm hơn là bởi vì sau đó, ngay sau giai đoạn đó thì chúng ta chấm dứt cái thai kỳ, cho nên cái tỷ lệ nó có thể không có phản ánh đúng nữa. Tuy nhiên cái kết luận lại là cho dù gì đi nữa thì cái siêu âm sớm nó vẫn có thể giúp nó cho chúng ta rất là nhiều thông tin trong cái chẩn đoán tim bẩm sinh. So again, to summarize, if you find this interesting, give it a try. It is possible in entering clinical practice, and especially in regions where nuchal translucency screening is universal. I think that offering an early fetal echo after the invasive karyotype has proven to be normal seems to be a reasonable approach. Như vậy là với cái thực hành cái đo cái độ mờ da gáy trên toàn cầu hiện và phổ thông như hiện nay, với điều kiện là chúng ta đo đúng nha, đúng chuẩn nha, thì lúc đó nếu như mà có bất thường thì lúc đó nếu mình khảo sát cái bất thường về nhiễm chất thể nó không có, thì lúc đó có thể một trong những cái đó chúng ta có thể đẩy mạnh siêu âm tim trong cái giai đoạn sớm. If you're already doing mid-gestation and later fetal echo,
it should be fairly easy to apply those skills to earlier because the anatomy is mostly the same as it is in later gestation with just a few important exceptions. Như vậy chúng ta đã nói rồi, cái tim nó hoàn thành sau cái khoảng 10 đến 12 tuần. Cho nên khi chúng ta khảo sát đó thì tất cả những cái cấu trúc về giải phẫu thì chúng ta khảo sát trước hay là chúng ta khảo sát sau thì chúng ta có thể phát hiện được. Chỉ có một số cái khác biệt về mặt sinh lý ở trong cái quá trình phát triển của thai nhi thôi. Physiology and especially diastolic function is an important difference, and so diastolic function shouldn't be overdiagnosed in these patients. Chính vì cái sinh lý của cái tim mạch trong cái giai đoạn sớm và giai đoạn muộn nó khác nhau, và đặc biệt là cái chức năng tâm trương của cái tim trong giai đoạn sớm nó khác với giai đoạn muộn. Do đó chúng ta đừng có chẩn đoán quá mức. Trong giai đoạn sớm chúng ta phát hiện là những cái bất thường vậy, cái chúng ta nghĩ đây là bất thường thì thường chúng ta sẽ chẩn đoán quá mức. But we can expect the axis, 2D, color Doppler and function to be the same. Như vậy so sánh giữa cái siêu âm giai đoạn sớm hay là siêu âm giai đoạn muộn thì nó đều giống nhau ở chỗ thứ nhất là cái trục tim, thứ hai là cái cấu trúc giải phẫu trên 2D, cái màu và cái chức năng. Well, the risk for other anomalies and the risk for progression of disease as well as the spectrum of congenital heart disease being more severe makes this a different, so the same and different. Tuy nhiên là cái chúng ta thấy là cái việc mà diễn dịch cái kiểu hình của cái Doppler này nó sẽ khác trong giai đoạn sớm và giai đoạn muộn. Dĩ nhiên trong quá trình phát triển nó có thể nó sẽ xuất hiện một số bất thường khác mà nó chưa có ban đầu chúng ta chưa phát hiện, nhưng sau đó nó có thể xuất hiện và nó có thể nếu như ban đầu chúng ta thấy được nó rồi có thể nó tiến triển xấu hơn thì chúng ta cũng cần phải theo dõi. And again, I will see you in Berlin. Xin chào.